Xin chào các bạn, hôm nay chúng ta sẽ trò chuyện với các anh Trần Quốc Dũng, Tổng Giám đốc của Ominex. Xin chào anh Dũng. Xin chào Minh Nguyễn, xin chào khán giả của chương trình Vietcetera. Tập podcast này được tài trợ bởi Omninex. eHealth, y tế sức khỏe số đang thúc đẩy hình thành một hình thái mới là chăm sóc sức khỏe dựa trên giá trị. Để tìm hiểu và làm rõ vai trò y tế số trong việc chăm sóc sức khỏe, chúng ta cùng gặp gỡ chuyên gia Trần Quốc Dũng, CEO Omninex Group, tập đoàn tham gia sâu vào lĩnh vực y tế số tại Nhật Bản, xây dựng và phát triển hơn 250 hệ thống sản phẩm ứng dụng sâu rộng trong các phòng khám, bệnh viện. Anh Dũng cũng là một người có một cái background, một cái profile rất là thú vị, đã từng học tập ở bên Nhật và sau đấy là cũng đã ở lại làm việc. Tuy nhiên là công việc hiện tại và cái công việc ngày xưa của anh là nó không hoàn toàn liên quan đến nhau lắm. Nhưng mà có thể anh chia sẻ một chút là cái background của anh như thế nào, anh bắt đầu khởi nghiệp và là cái công việc của anh ở bên đó ra sao? Anh xuất thân là một engineer, học công nghệ thông tin của Trường Đại học Quốc gia Hà Nội. Sau đó thì anh vào Viện Công nghệ Thông tin của Viện Khoa học Công nghệ Việt Nam làm việc. Đến năm 2005 thì anh có sang Nhật học thạc sĩ, một cái khóa data mining. Xuất thân là một engineer. Sau đó khi mà tốt nghiệp xong ở trường ở Nhật thì anh có ở lại làm việc và cũng làm ở trong một công ty IT với vai trò là PM. Nó chẳng liên quan gì đến y tế số cả, nhưng mà nói thực là câu chuyện y tế số của anh bắt duyên với y tế số cách đây phải 22 năm rồi. Từ hồi sinh viên năm thứ nhất. Khi đó thì anh có một cái hồi bé thì mình có một cái ước mơ mình làm bác sĩ. Thế sau đó thì mình đi học cuối cùng là chuyên sâu về khối A và đi vào lĩnh vực công nghệ thông tin. Thế đến năm thứ nhất học đại học thì mình có làm quen một người bạn và người bạn ấy quá giỏi về công nghệ thông tin, nhận huy chương vàng Olympic tin học quốc tế và làm cho mình cảm thấy là mình học không bao giờ bằng bạn được, và cái ước mơ là làm bác sĩ nó lại quay trở lại. Và cuối cùng là anh nghỉ học ở trường Đại học Quốc gia, nghỉ tạm thời ở trường Quốc gia. Anh nghĩ rằng là mình học toán lý hóa cũng được, môn sinh thì cố gắng một tí thôi thì sẽ đỗ, nhưng không ngờ không hiểu sao mà môn sinh điểm thấp quá và cuối cùng là mình trượt, mình quay lại ngoan ngoãn học IT. Thì đấy là cái kỷ niệm đầu tiên là khi mà mình muốn làm cái gì đấy liên quan đến y tế. Nhưng mà mình nhớ như in một cái cảm giác năm thứ 3 đại học khi mình ngồi cái dưới giảng đường học cái môn lập trình nâng cao đấy, mình nghĩ ở trong lòng là kiểu gì sau này mình cũng phải dùng kiến thức cái thông tin đóng góp cho ngành y tế. Và sau khi mà sang Nhật làm học thạc sĩ, nhưng mình học về data mining và không cần phải suy nghĩ gì cả, mình chọn luôn cái đề tài của mình đó là data mining trong lĩnh vực healthcare information. Hiện nay thì cũng có một chút thành tích, là cũng viết bài rồi đi các quốc gia để trình bày kết quả nghiên cứu. Xuất thân là một cái engineer như vậy. Thế sau khi mà đến năm 2012 ấy, thì mình quyết định là ra khỏi công ty Ericsson Japan, hồi đấy mình đang làm bên Nhật, và mở công ty Ominex ra. Thì ngay khi mình mở công ty Ominex ra thì cái niềm như nó giống như là cái tiềm thức của mình ấy, nó thôi thúc mình là phải làm về y tế, quay trở lại làm về y tế số. Thì bắt đầu là mình lái cái công ty của mình đi theo cái hướng làm về y tế số của Nhật. Hồi đó là có một cái sự kiện là Japan ICT Day, vẫn còn vào hàng năm được tổ chức ở Hà Nội. Hồi đó ngay năm 2013 mình đã lên diễn đàn đấy và nói rằng là Ominex từ bây giờ là làm về y tế số. Thì nói thực ấy là lúc đó là mình không biết gì về y tế số Nhật Bản, mà không biết là nó sẽ khó như thế nào. Thế nhưng mà vì niềm đam mê mình cứ tuyên bố như thế, ở dưới 200 vị khách Nhật là ô lên một cái. Họ nghĩ rằng là cũng chưa biết gì về y tế số cho nên chắc là nói như vậy. Thế nhưng mà vì là ước mơ cho nên là sau đó thì mình quay trở lại Nhật và mình đi gõ cửa các công ty Nhật về y tế số của Nhật để xin dự án, chứ không phải đi sale, đi xin dự án ở Nhật. Và đến bây giờ thì cũng có một chút thành tích. Hiện nay mình đang có 600 engineer tại Hà Nội, Hồ Chí Minh và Nhật Bản. Tự hào hơn là 600 engineer đấy đều làm trong lĩnh vực duy nhất là y tế số. Và đến nay trải qua 11 năm thì Ominex đã phát triển cỡ khoảng độ 250 cái hệ thống y tế số lớn nhỏ và triển khai trên 1 vạn bệnh viện, phòng khám, nhà thuốc trên toàn nước Nhật. Và có những hệ thống mà gây được tiếng vang ở trong cái cộng đồng Nhật, ví dụ như hệ thống ứng dụng cho Olympic 2020 của Nhật, hay là hệ thống quản lý tình trạng kháng sinh trên toàn nước Nhật, mà có mấy nghìn bệnh viện là kết nối với hệ thống đấy để quản lý cả cái tình trạng kháng sinh của cả nước. Và rất nhiều các hệ thống như vậy nữa. Đúng là những câu chuyện của anh kể thì nó là những cái thành tựu rất là to lớn, tại vì là không dễ dàng gì mà mình có thể là kinh doanh hoặc là làm với cả một cái thị trường như là thị trường Nhật. Thì cũng theo em được biết thì thị trường Nhật cũng là cái văn hóa Nhật nó là khá là khác với cả Việt Nam, thì là về mặt chỉnh chu, về mặt uy tín thì nó rất là khác. Thế vậy từ cái ngày mà anh đứng trên sân khấu của Japan ICT Day và anh tuyên bố như vậy, và sau đấy anh có những cái thành tựu như vậy, thì tất nhiên nó không phải là một câu chuyện thành công nó nhanh như thế, nhưng mà nó sẽ có những khó khăn.
Thì anh có thể chia sẻ là làm sao mà mình vượt qua được những cái việc đó và làm sao mà mình lấy được cái lòng tin của người Nhật và các công ty Nhật? Câu chuyện đó chính là niềm đam mê thôi. Mình tha thiết muốn làm y tế số quá. Khi mà mình sang bên Nhật thì không phải là mình đi sale mà mình đi xin dự án, đi gõ cửa các công ty Nhật. Thế khi mà đi sale ấy, thì đi khắp các công ty thì gõ cửa thì có những công ty người ta loại ngay từ vòng gửi xe, không tiếp luôn. Thế có những cái công ty mà bắt đầu tiếp thì người ta bắt đầu hỏi là công ty mình bao nhiêu người, mà công ty cháu 30 người. Và công ty mình 30 người ấy, tao giao dự án 30 men man là cái đơn vị đo dự án ấy. Thì dự án nó cháy, thằng nào vào cứu cho tao. Thôi đi về đi, khi nào công ty lớn thì vào đây. Thế có những công ty mà mình thấy mình tha thiết quá thì con là đang nghiêng cái đầu nghĩ thì mình bồi thêm một câu là bác cho cháu làm dự án y tế đi. Nếu mà cháu có làm hỏng ấy, thì cháu xin phép là không lấy tiền đâu. Cháu không lấy tiền. Thế bác ấy thấy là có một thằng nó tha thiết làm y tế số quá thì bác bảo thì tôi cho mày một cái dự án bé xinh, đó là anh nhớ như in, đó là dự án đầu tiên về liên quan đến y tế của Omines, đấy là chính là hệ thống thử nghiệm lâm sàng. Thì bắt đầu mang về là kéo hết anh em từ CTO rồi xuống là nhảy vào để làm hết sức là chỉn chu đưa cho Nhật. Thì bàn giao cho Nhật thì người ta thấy là họ ra là cũng biết làm, cũng làm được. Thì bắt đầu là người ta đưa cho các dự án tiếp theo, và cái công việc của mình shift dần sang hướng là y tế số. Cái giai đoạn đầu, cái giai đoạn vô cùng là khó khăn khi mà thuyết phục người ta là tôi làm được y tế số. Cái việc mà anh có một cái đam mê và có một cái tham vọng như vậy thì nó không chỉ là cái quyết định duy nhất, nhưng mà anh phải có một cái đội ngũ cùng đi cùng với hướng của mình như vậy. Thì không biết là cái đội ngũ ban đầu của anh, của Omines, thì làm sao mà anh có thể là truyền cảm hứng và truyền lửa như thế được để cho các anh em cùng đi theo hướng như anh? Thú thật là giai đoạn đầu là chưa truyền được lửa. Mọi người chỉ mong muốn là có các công việc ở bên Nhật Bản đưa về và làm việc, và coi hệ thống y tế đấy với cả hệ thống khác này nó cũng như nhau cả thôi, cùng là phát triển một cái hệ thống cho Nhật Bản. Thế nhưng mà mình cứ âm thầm mình cứ làm và mình tạo ra rất nhiều các thành tích về y tế số, và dần dần tiếng nói của mình tại Nhật Bản nó cũng lớn dần lên. Và các công ty, các tập đoàn ở Nhật ấy, họ công nhận mình được vào trong những hiệp hội nọ, hiệp hội kia. Công ty Omines là công ty duy nhất ở Việt Nam, và công ty duy nhất, có lẽ là công ty duy nhất nước ngoài tham gia vào cái hiệp hội công nghiệp phát triển các cái hệ thống công nghệ thông tin của Nhật Bản. Khi mà mình join vào cái đấy là người ta test rất là kinh, thực sự là anh hiểu về y tế số Nhật Bản không? Mà y tế Nhật Bản ấy là một cái phần còn lại của thế giới, nó khác biệt hoàn toàn về chính sách về thế giới, mà mình có thực sự hiểu hay không, mình có làm được hay không, thì họ test, và trong 6 tháng sau thì họ đồng ý cho mình gia nhập. Sau khi mà mình làm rất nhiều các thành tích như vậy thì anh em ở phía dưới bắt đầu cảm nhận dần, và đến bây giờ thì rất là vui khi mà tất cả người Omnister đều đồng lòng và chúng ta sẽ là công ty số 1 về y tế số, trong mọi người đang vươn đến Asia chứ không phải ở Việt Nam nữa. Nếu mà nói về cái việc đấy thì ví dụ cá nhân em thì em chưa hình dung là cái y tế số nó là thực ra là nó là cái gì, và đặc biệt là y tế số ở Việt Nam hoặc là bên Nhật thì nó là ra sao, thì không biết là anh có thể chia sẻ chi tiết hơn, cụ thể hơn nó là như thế nào không? Y tế số ấy thì người ta số hóa những cái gì liên quan đến y tế, nói một cách ngắn gọn là như vậy. Người ta số hóa sau đó thì người ta sẽ sử dụng các cái dữ liệu mà được số hóa như đó để là phát triển các cái dịch vụ về y tế và chăm sóc sức khỏe. Thế thì cái xu hướng đó là xu hướng bắt buộc đối với cả sự phát triển của công nghệ thông tin hiện nay. Các quốc gia thì đều là tập trung vào phát triển y tế số, và hầu hết là tất cả các quốc gia đều phải submit một cái gọi là e-health program của quốc gia mình lên WHO. Việt Nam mình cũng đã đưa cái đó vào từ năm 95 cơ, đưa rất sớm cái chiến lược quốc gia về y tế số. Thì có các cái chỉ số để chúng ta đánh giá một y tế số, nền tảng y tế số của một quốc gia. Có mấy cái chỉ số quan trọng sau đây. Thứ nhất là cái mã định danh của một người. Ví dụ như ở Việt Nam mình ấy là thẻ căn cước công dân gắn chip. Cái thẻ đấy nó cần phải được gắn với tất cả các cái thông tin về thuế và bảo hiểm và cả y tế, bảo hiểm y tế đó. Và từ cái mã định danh đấy là phải truy xuất được hết các cái thông tin về dữ liệu sức khỏe của mình từ lúc mình sinh ra mà cho đến lúc mình chết đi. Đấy là cái lý tưởng, cái mong muốn, cái hướng tới của cái y tế số. Thế thì có thể thấy ngay được là riêng cái mã định danh đấy thôi thì có phải là các quốc gia nào nó đã hoàn chỉnh đâu. Ngay cả Việt Nam mình cũng đang thực hiện, hay là ở Nhật Bản chẳng hạn. Một cái con số rất chi là thú vị đó là ở Nhật Bản họ mới đề ra cái My Number tương đương với cái thẻ gắn chip của Việt Nam thôi, nhưng mà cái tỷ lệ phổ cập cái thẻ đó mới được có 40%. Chưa nhiều lắm. Cho nên là y tế số của Nhật gọi là đã chuẩn bị hết được cái infrastructure, chứ nếu mà đánh giá ở cái yếu tố này thì cũng còn nhiều vấn đề. Cái thứ hai
là độ phổ cập về cái hệ thống bệnh án điện tử. Nên các bệnh viện ấy là phải cần có các bệnh án điện tử. Bệnh án điện tử nó khác với cả cái hệ thống mà tính tiền. Ở Việt Nam mình ấy thì các hệ thống gọi là tính tiền khi mà vào bệnh viện khám ấy, thì gần như là 100% đạt được rồi, 99% gì đấy là có hết rồi. Thế nhưng mà để một cái hệ thống người ta gọi là EMR, Electronic Medical Record, hệ thống bệnh án điện tử để lưu trữ các cái thông tin của bệnh nhân ấy, thì không phải quốc gia nào cũng đã đạt được tỷ lệ 100%. Thế thì một cái chia sẻ nhỏ nhỏ này thôi, ở Nhật ấy thì có khoảng 8.600 bệnh viện, 120.000 clinic, phòng khám. Chỉ có 60% trong số đó là đã có bệnh án điện tử, còn lại vẫn là giấy. Thì mình có thể tưởng tượng là cái phổ cập nó khó như thế nào. Hay là ở Việt Nam mình ấy thì có cỡ khoảng độ 1.200 bệnh viện công và 200 bệnh viện tư. Thế nhưng mà cái độ phổ cập của nó ấy, mình tin là nó đang còn thấp. Mình có một cái số liệu mà có thể là chưa được update mới nhất, nhưng mà các bệnh viện tuyến trung ương cỡ khoảng độ vài chục, 30-40 bệnh viện đã có bệnh án điện tử. Thế như vậy là các cái dữ liệu của bệnh nhân ấy vẫn chưa được lưu trữ trọn vẹn. Thế cái chỉ số thứ 3 là chỉ số mà cái cơ sở dữ liệu sức khỏe ở tầng quốc gia, người ta gọi là EHR, Electronic Health Record. Thì khi mà mình đi khám một bệnh viện A và mình có các dữ liệu sức khỏe khám bệnh của mình ở đó, bây giờ mình chuyển nhà, mình đi khám bệnh viện B. Thế thì bệnh viện B đấy có tham khảo được cái dữ liệu bệnh viện A hay không? Thì câu chuyện hiện nay là không. Mình có tự vác đến thì ok, mình vác trả về thì ok, mang sổ. Ở Nhật ấy thì đi khám và đi về nó chỉ có mỗi tờ giấy bill thôi, còn nó tất thật là bệnh viện giữ. Và nếu mà thông tin không chia sẻ thì bệnh viện B sẽ không truy cập được vào bệnh viện A. Dữ liệu của mình là nếu không còn dùng bệnh viện A nữa thì là mất. Đấy. Thế thì y tế số nó phải giải quyết được cái việc là tất cả các bệnh viện ấy, các EMR của các bệnh viện là phải nối lên cái EHR của quốc gia. Và nếu mà nối được như vậy thì cho dù một bệnh nhân đi khám ở bệnh viện này, bệnh viện kia, hay là đi mua thuốc ở nhà thuốc này, nhà thuốc kia, tất tần tật là đều phải có dữ liệu tham chiếu được hết. Đấy là cái mục đích. Tiếp theo cái số 4 là cái ứng dụng về đơn thuốc điện tử. Đơn thuốc không còn là đơn thuốc giấy nữa, thì cái này cũng chắc cũng dễ hiểu thôi, người ta cần phải phổ cập cái đó. Cái thứ 5 chính là hệ thống PHR. Hôm nay nhiều cái A quá. Mọi người làm quen cái EMR này, là các hệ thống bệnh án điện tử ở trong các bệnh viện được sử dụng. EHR là hệ thống cơ sở dữ liệu sức khỏe ở cái tầng quốc gia, nối các cái EMR lại với nhau và nối cả các cái hệ thống mà dữ liệu không phải là dữ liệu điều trị nữa từ các bệnh viện nữa, mà có thể là dữ liệu sức khỏe khác nữa. Và bây giờ là thêm một khái niệm nữa là PHR, là Personal Health Record, là hồ sơ sức khỏe cá nhân. Thì khi mà có cái EHR rồi thì PHR là một cái ứng dụng hồ sơ sức khỏe cá nhân, mà nó là một cái app smartphone thôi. Mà mình kết nối vào cái EHR đấy là mình sẽ theo dõi được hết các cái hồ sơ sức khỏe của mình. Mình đi khám ở những đâu, mình uống những thuốc gì, hiện tại đang uống thuốc gì, là mình xem trên app được hết. Thì cái phổ cập cái PHR đấy cũng là một cái yếu tố để đánh giá hệ nền tảng y tế số. Và bây giờ thì nó thêm một vài cái như là telehealth này, phải ứng dụng telehealth vào. Đúng là nghe những cái về gọi là cái yếu tố bắt buộc thì nó có 4 yếu tố đó, và gần như là Nhật cũng được đánh giá là y tế của họ đang ở gọi là cũng là top của thế giới, và rất là nhiều người Việt Nam cũng đang hay sử dụng đó là một cái nơi mà đến chữa bệnh hoặc là điều trị. Thế vậy thì bây giờ nếu mà so sánh rộng hơn ngoài Nhật và Việt Nam ra thì thậm chí đến Nhật và cái độ phổ cập của nó đang còn thấp như vậy, thế thì theo anh và theo nghiên cứu của anh thì cái nước nào là cái nước mà đang gọi là đi tiến xa nhất trong tất cả các cái quốc gia xung quanh đây? Xung quanh đây thì chắc là sẽ khó đấy, vì các quốc gia thì vẫn còn các quốc gia đang phát triển thì họ vẫn còn đang xây. Chủ yếu là các quốc gia châu Âu thì họ đã xây dựng được cái nền tảng y tế số đó rồi. Đặc biệt là những quốc gia mà dân số ít như là Estonia, gần như là 100% đã chuẩn bị được hết những cái mà mình vừa nói, hệ thống định danh, rồi EHR, rồi EMR và PHR, đơn thuốc điện tử vân vân. Nó giải quyết được hai cái bài toán khi y tế số đó, mà khi mà nó đã xây dựng được cái nền tảng đó như là nền tảng infrastructure cho y tế, thì nó giải quyết được hai bài toán, đó là nâng cao cách tiếp cận của người dân với dịch vụ y tế. Nó không còn phụ thuộc vào thời gian và không gian nữa. Mình có thể ngồi đây nhưng mà mình có thể chọn bác sĩ và khám ở một nơi rất xa, nếu bác sĩ đấy giỏi và thực sự là chữa được bệnh cho mình. Và cái bài toán thứ hai nữa là bài toán là truy cập real time vào cái data sức khỏe của mình để ra quyết định.
có những tình huống như là cấp cứu chẳng hạn, người ta định truyền máu cái gì đấy, người ta bảo ôi anh máu gì anh lại phải đi xét nghiệm nọ kia, trải qua một dài những cái thứ xét nghiệm, rồi anh có đang uống thuốc gì không, hay là tình trạng sức khỏe của anh đang như nào, người ta phải làm một số cái xét nghiệm sau đó thì người ta mới dám cấp cứu, mà nếu không thì nó sẽ xảy ra những cái tai nạn về trong y tế. Thế nhưng nếu như là có cái hệ thống đấy mà mình truy cập được real time tình trạng sức khỏe của anh này, nhóm máu là thế này thế kia, câu chuyện nó khác luôn. Một số quốc gia ở châu Âu thì nó đã ứng dụng được mấy cái đó là 100% mất rồi, EMR vân vân là 100%. Rất là tuyệt vời. Thế nhưng mà ở Mỹ thì 75% phổ cập EMR. Ở Nhật ấy, thì nếu mà nói về nền hệ thống y tế của Nhật thì top đầu thế giới. Nhưng mà nếu mà nói về nền tảng y tế số của Nhật ấy, thì đang đi sau các quốc gia về Mỹ, về châu Âu, Australia và thậm chí cả Singapore, tức là đi sau ở những quốc gia như vậy. Bởi vì tại sao? Bởi vì Nhật ấy họ đã cung cấp, họ đã xây một cái nền tảng y tế, không phải y tế số, quá tuyệt vời, phải nói là quá tuyệt vời. Cái số lượng bệnh viện và phòng khám nó trên đầu người dân quá nhiều, số bác sĩ trên người dân quá nhiều. Có những câu chuyện hết sức là nực cười là những người Nhật ấy, là người ta còn người già cô đơn ấy, người ta còn phải đến bệnh viện để nói chuyện với các nhân viên y tế để cho đỡ buồn cơ. Tức là nó quá, cái cách tiếp cận nó quá dễ dàng là một. Cái thứ hai là tất tần tật đấy, người ta ghi vào hiến pháp trong nước Nhật, đảm bảo sức khỏe cho người dân là nghĩa vụ và trách nhiệm của chính phủ, ghi hẳn luôn vào hiến pháp của Nhật. Thế cho nên là các cái chi phí về y tế là chính phủ Nhật phải lo, phải chi trả hết. Và do đó mà người dân đi khám và rất là tốn ít tiền. Nó quá là tiện lợi như thế cho nên là người ta chưa thấy cảm nhận được cái cần thiết là phải có y tế số vào cuộc. Cho nên là nó có độ trễ. Thế nhưng mà chúng ta nên học những các quốc gia láng giềng, gần nhất là Singapore hay là Australia. Nếu mà trong cái bức tranh như vậy và trong cái tình trạng như thế thì Ominex là đang đóng vai trò gì ở trong cả cái sự phát triển này? Ominex thì cái vision là muốn là dùng cái ICT để đóng góp cho ngành y tế và chăm sóc sức khỏe. Thế thì hiện tại mình đang tập trung vào thị trường Nhật, mình đang đóng góp cho y tế số của đất nước Nhật. Có thể nói là Ominex enjoy rất là sâu vào trong cái lộ trình đó, trong tất cả các cái mảng mà mình vừa nói về cái nền tảng y tế số ấy, từ mã định danh hay là đơn thuốc điện tử hay là phổ cập EMR vân vân, thì Ominex đều đang join sâu và làm những cái hệ thống đưa vào trong các bệnh viện của Nhật. Khi mà làm những cái thứ đó 11 năm nay rồi ấy, thì mình thấy là có rất nhiều điều mình học được từ Nhật. Và đến bây giờ quay trở lại Việt Nam thì rất là muốn là có những cái chuyển dịch như vậy ấy, thì tất nhiên là từng quốc gia thì có những cái điều kiện nó khác nhau. Nhưng xu hướng chung của thế giới cung cấp các cái chăm sóc sức khỏe dựa trên giá trị, không phải dựa trên dịch vụ. Nó gọi là service-based healthcare và value-based healthcare. Thì nếu mà nói cách dễ hiểu là service-based healthcare là gì, thì giống như là Mira Nguyễn có đi khám ở bệnh viện ở Việt Nam, thì bác sĩ sẽ nói là anh cần phải xét nghiệm cái này, anh cần xét nghiệm cái kia. Và Mira Nguyễn cần phải trả tiền cho cái dịch vụ đấy mà chưa biết là nó sẽ có tác dụng gì cho mình, nó có value gì cho mình không biết. Và đây là chủ quan của bác sĩ nói là anh phải đi xét nghiệm cái này, xét nghiệm cái kia. Và cứ làm cái đó thì mình phải trả tiền cho cái service đấy. Người ta bán theo service. Và nó dẫn đến rất nhiều cái hệ lụy, như là có những cái xét nghiệm mà không cần thiết. Bởi vì từ cái service đấy có thêm nguồn thu nhập. Trên thế giới có một sự chuyển dịch, và cũng nhờ y tế số mà đang có sự chuyển dịch này sang cái mô hình là value-based healthcare. Cái này đang phát triển rất hết sức lớn mạnh ở Mỹ, châu Âu, và bây giờ Nhật đang muốn áp dụng. Và Singapore, Australia là các quốc gia đang đi đầu về cái xu hướng này. Thế thì đặc trưng của value-based healthcare nó là cái gì? Thứ nhất, thay vì là y tế điều trị, nó sẽ chuyển dịch sang y tế dự phòng. Câu chuyện y tế dự phòng nghe có vẻ như là nó sẽ xa vời với chúng ta. Khi có bệnh thì tôi vào bệnh viện và tôi khám, tôi chữa. Còn bình thường thì tôi không làm gì cả. Thế nhưng mà bài toán về y tế dự phòng ấy, nó có 3 cái việc. Một là dự phòng khi mà mình bị bệnh rồi, sau đó mình đi chữa rồi, và dự phòng cho nó đừng có bị lại nữa. Đấy là cái level thấp nhất. Cái level thứ hai là cái level mà phát hiện sớm và điều trị sớm. Đấy chính là cái câu chuyện mà chúng ta đi khám hàng năm, xét nghiệm ra vào cái chỉ số nào đấy, phát hiện ra chỉ số này mình không ổn, vượt quá và mình cần phải điều trị sớm. Đấy là một cái level thứ hai.
Thế nhưng mà cái level thứ 3 mới là cái level mà người ta đang hướng tới. Đó là giả sử như là mình đang không có chỉ số nào vượt quá ngưỡng cả, và mọi người sẽ vứt cái tờ giấy đấy vào đâu đó và nó mất. Nhưng đối với cả y tế chăm sóc sức khỏe hiện đại, cái kết quả đó nó rất có ý nghĩa. Ít nhất là mình có thể duy trì được cái tình trạng sức khỏe của mình. Có những người mà cái chỉ số HbA1c tiểu đường chẳng hạn, năm nay là 5.4, năm sau mình bị lên 5.6, năm sau nữa mình đi khám là 5.8. Ví dụ như vậy thì nó chưa đạt đến ngưỡng là anh bị tiểu đường, tiền tiểu đường chưa 6.0. Thế nhưng mà nhìn cái chỉ số đấy người ta có thể biết được ngay là anh không làm gì thì 2 năm sau hoặc là 1-3 năm sau có thể anh sẽ bị tiểu đường. Nó đang tăng mà, 5.4, 5.6, 5.8 mà. Thì những cái thứ đó là người ta sử dụng công nghệ thông tin để người ta hướng đến cái việc dự phòng. Cái yếu tố thứ hai ấy là thay vì là hướng điều trị theo phác đồ thì bây giờ là hướng đến điều trị theo từng cá nhân một. Tại vì với mỗi một cá nhân thì cái cơ thể của mình sẽ khác nhau và cái cách mà mình điều trị cũng khác nhau, và người ta phải hoàn toàn dựa trên cái data, cái sức khỏe của người đó để ra cái phác đồ điều trị đúng nhất, cộng thêm cả cái ý kiến của cái bệnh nhân đó nữa. Có những bệnh nhân mà người ta có thể do điều kiện sinh hoạt của người ta hay điều kiện sống của người ta mà người ta buộc phải chọn những cái cách điều trị khác mà người ta cảm thấy happy, thì thay vì là ý kiến chủ quan của bác sĩ thì bây giờ là có tôn trọng ý kiến của người bệnh. Và cái yếu tố thứ ba đó là data centric. Bây giờ muốn là tạo ra value thì cần phải có cái gì để đánh giá là tôi thực sự mang lại cho anh value. Thì nó đánh giá thông qua các chỉ số, cái data centric, nó phải thu thập data. Ở Nhật nó có một cái dịch vụ là tên là Rise Up. Đó là cái dịch vụ mà luyện tập sức khỏe thôi. Nhưng mà ở quảng cáo trên tàu người ta ghi là nếu trong vòng 2 tháng mà anh không giảm mỡ bụng ấy thì tôi trả anh tiền. Commit cái value của tôi như thế. Anh vào tôi, anh thực hiện theo cái lộ trình của tôi. Và sau 2 tháng mà anh không cảm thấy giảm mỡ bụng thì tôi hoàn tiền anh. Và bây giờ thì người ta áp dụng cùng cái kiểu đó nhưng mà cho y tế. Giả sử một người nào đó đang bị tiểu đường, anh theo cái cách của tôi đi, anh join vào với tôi sẽ lốc data cho anh, tôi sẽ follow up cho anh, tôi sẽ hướng dẫn anh cách ăn uống và luyện tập sức khỏe. Tôi commit với anh luôn là sau 6 tháng, 1 năm cái chỉ số tiểu đường của anh sẽ giảm đến mức này, không thì tôi trả lại tiền. Mình có làm được như thế hay không? Thì cái sự dịch chuyển của nó sẽ theo hướng value based như vậy, tức là chăm sóc sức khỏe dựa trên giá trị. Đúng mà nghe câu chuyện của anh thì cũng nhớ lại là thường xuyên ở đây tại Việt Nam chẳng hạn thì các cái công ty lớn thì hoặc là nhân viên của công ty thì hàng năm sẽ đi khám ở một nơi nào đó, mỗi năm ký hợp đồng với cả một cái trung tâm khác, và cứ 1 năm mình sẽ có một cái tập giấy rất dày, và nếu mà mình đọc xong không có cái chỗ nào mà tô đậm thì thôi bỏ qua. Đúng rồi. Và chỗ nào tô đậm cái bắt đầu mình phải đi kiểm tra lại. Đúng rồi. Nhưng mà năm nay sang năm kia, năm sau ấy thì nó cũng mình không giữ và mình không có cách nào để so sánh cả. Đúng rồi. Hôm thì A, hôm thì B, hôm thì C thì không thể nào giữ được. Thì thật ra là cái việc mà anh đang chia sẻ đây là cái việc mà thật ra có thể là bệnh nhân hoặc người thường cũng không hình dung ra lắm. Tại vì ở đây nó không có một cái nào là nằm trên menu hoặc là nằm trên cái offering của các phòng khám bệnh viện. Thế thì bây giờ là cái câu chuyện khó ở đây thì nó là cái việc là làm sao mình đào tạo hoặc là educate được cái thị trường, làm sao mình educate được con người để người ta gọi là nhận thức được cái việc này. Cái educate về user ấy thì đúng là nó sẽ khó, nhưng mà mọi người đừng nhìn nhận ở cái góc độ là chỉ có mỗi người dùng. Thực ra người dùng rất đơn giản, họ tư duy rất đơn giản là cái gì mang lại giá trị cho tôi thì tôi dùng. Rất đơn giản như vậy thôi. Ví dụ như ngày xưa đi taxi, bây giờ Grab hay là Bi vào, người ta thấy là nó mang lại giá trị cho tôi, rất là tiện lợi, và số tiền các thứ rồi đi như nào, các km như nào là rất là rõ ràng, nó rất là tuyệt vời cho tôi dùng, và nó đổi hẳn mindset đang sử dụng cái Grab. Thì y tế số cũng vậy. Nếu như là câu chuyện vừa rồi anh có nói đấy, là nếu như mình định nghĩa được cái value mà tôi sẽ mang lại cho anh, ví dụ anh đang có một số các bệnh liên quan đến bệnh mãn tính, tiểu đường, huyết áp cao, hay là COPD, nghẽn phổi, thì anh theo tôi đi, tôi sẽ follow up cho anh, và sau thời gian như thế này thì anh sẽ giảm được bệnh chẳng hạn, ví dụ thế. Và cái đó nó đo bằng chỉ số chứ nó không phải là anh sẽ giảm bệnh là cứ nói vậy thôi, mà phải đo bằng các chỉ số data centric là như vậy. Thế thì nếu mình đã làm được như vậy thì user anh tin là người ta sẽ dùng. Cái mà thay đổi mindset quan trọng nhất ấy, chính là cái người cung cấp cái dịch vụ healthcare chứ không phải người dùng. Đó chính là các cái stakeholder mà liên quan đến cái hệ sinh thái về y tế. Thì có 5 cái P.
Cái P thứ nhất là policy maker, là những nhà đưa ra chính sách. Họ phải đưa chính sách về cái value based healthcare. Cái thứ hai là payer, liên quan đến bảo hiểm, các công ty bảo hiểm, bởi vì bảo hiểm sẽ trả các chi phí về y tế mà. Khi chuyển dịch sang cái value based thì nó sẽ có cái cách nghĩ khác, cách làm khác. Cái thứ ba chính là provider, ở đây ý nói đến là healthcare provider, gồm có các bệnh viện, phòng khám, nhà thuốc. Cái thứ tư chính là cái physicians, đây chính là nói đến đội ngũ y tế, nhân viên y tế, gồm cả bác sĩ, y tá vân vân. Và cái thứ tư chính là patients, là bệnh nhân. 5 cái P này nó tham gia vào trong cái hệ sinh thái y tế. Và khi mà mình chuyển dịch sang cái phần y tế hướng value, hướng giá trị ấy, thì nó phải có kết hợp của 5 cái stakeholder lại với nhau. Và cái cần thay đổi tư duy ấy là các cái đơn vị mà cung cấp dịch vụ y tế, họ phải định nghĩa được rõ ràng, rành mạch ra là tôi cung cấp cho anh được value gì về sức khỏe. Tôi đưa ra một cái hệ thống, một cái dịch vụ dựa trên y tế số như thế này. Và nếu dùng tôi đi thì tôi sẽ cung cấp cho anh cái value như thế này. Và chính cả cái tư duy đấy thì nó sẽ thay đổi cả cách nghĩ, cả cách thói quen làm việc của các nhân viên y tế nữa. Lúc đấy mình sẽ phải follow up, mình phải chăm sóc. Một cái case ví dụ như là của công ty Liva Healthcare của Đan Mạch. Họ đang làm như vậy, họ đang có cái dịch vụ là Health Coach, là một nhân viên huấn luyện sức khỏe. Và target của họ vào các cái user mà có khả năng là bị các bệnh mãn tính, bệnh do thói quen sinh hoạt. Họ commit là theo tôi đi, tôi sẽ follow up, tôi sẽ có các cái health coach hướng dẫn cho anh cách ăn uống, cách sinh hoạt, cách tập luyện, để dinh dưỡng nữa, và sức khỏe của anh sẽ tốt lên. Và thông qua cái hệ thống, cái app của người ta, dữ liệu được log vào, user log vào, ở đằng sau là hệ thống có cái màn hình quản lý, các cái health coach là nhìn thấy, sau đó là dùng voice telehealth call hướng dẫn và liên lạc thường xuyên. Cái communication ở trong cái tool đấy nó rất là mạnh mẽ và được sử dụng thường xuyên, là có thường xuyên trao đổi với cả người health coach và bệnh nhân, và tương tác với nhau như thế. Thì một thời gian sau là một loạt các bài báo quốc tế là đăng cái case này quá thành công luôn. Mặc dù là số tiền đóng hàng tháng là 2.500 yên, là tương ứng với bao nhiêu nhỉ? Tôi nghĩ khoảng độ 600-700 nghìn một tháng. Hàng tháng. Người dùng đó phải trả 700 nghìn một tháng cho cái dịch vụ health coach đấy. Thế nhưng mà nó mang lại value và nó commit cái chuyện value đấy thì người ta vẫn dùng và vừa rồi thì có một cái công bố trên một cái tính toán tổng thể là sau bao nhiêu 6 tháng thì tôi đã giảm được tổng quan bao nhiêu % là giảm được cái chỉ số HbA1c, bao nhiêu % giảm được cái huyết áp. Và người tính toán, người ta thống kê được là cái ý nghĩa của cái việc là y tế dự phòng, value based healthcare. Nghe đúng rồi, nghe anh chia sẻ đây thì em đang hình dung là các cái tình huống xảy ra tại Việt Nam thì cũng là một câu hỏi là không biết là liệu nó có liên quan gì đến cái gọi là cái thu nhập của quốc gia, hoặc là nó cái độ phát triển của quốc gia hay không. Tại vì nếu mà nghĩ rằng bây giờ là như là Thụy Sĩ này, rồi là Nhật này, rồi là Singapore là đa số là những quốc gia thu nhập cao và cái GDP trên đầu người nó cũng cao, thì có vẻ như là chỗ đấy y tế và y tế số nó có vẻ đi nhanh hơn. Thì bây giờ là nếu mà ở Việt Nam chẳng hạn thì đến bao giờ thì Việt Nam có thể đi đến cái bước đó? Tại vì như anh chia sẻ là 600 đến 700 ngàn cho một tháng không phải là số tiền nhiều, không phải là ít. Thì nếu mà với người dùng bình thường thì có thể người ta sẽ không bỏ ra 600 ngàn đấy, thì họ sẽ để dùng những cái khác. Lúc nào bị bệnh, có thể 4-5 năm thì bị một lần thì mình sẽ đi chữa. Thì nó chưa có cái văn hóa, chưa có cái tư duy là đi phòng, mình hay đi theo cái điều trị. Thì không biết là theo anh thì nó có liên kết gì đến cái độ trưởng thành của quốc gia, cái độ thu nhập trên đầu người và cái xã hội của họ đã như thế nào? Thì không biết là cái liên kết gì, nó có cái liên kết gì trong cái ngành y tế số này không? Nếu mà nói là không thì cũng không đúng. Thế nhưng mà nó liên kết ở đâu? Nó liên kết ở cái chỗ là cái nền tảng, quay trở lại câu chuyện là nền tảng y tế số của mình của quốc gia mình đã được đến đâu rồi. Mình đã chuẩn bị được đến đâu. Ví dụ như là hệ thống định danh hay là hệ thống EMR của mình đã phổ cập được đến đâu rồi, EHR của quốc gia đã có chưa, PHR là người dân đã được tiếp cận hay chưa. Thì đúng là ở Việt Nam mình chưa làm được cái việc đó, cho nên nó sẽ ảnh hưởng. Tuy nhiên nếu mà nói trên một cái bình diện quốc gia thì có thể thời điểm hiện tại là khó đối với Việt Nam. Nhưng mà cái value base đấy nó rất hay ở chỗ là hoàn toàn có thể làm cục bộ được. Và nó lan rộng, nó lan từ từ ra. Mình sẽ làm cái value base đấy. Giả sử như bây giờ anh có một cái dịch vụ là cung cấp bác sĩ gia đình, gọi là primary care.
ở mình thì không có primary care. Ở các quốc gia Mỹ hay là châu Âu hay là các quốc gia láng giềng như Singapore các thứ thì họ có cái đội ngũ là gọi là GP, General Practitioner. General Practitioner, đúng rồi. Cái đội ngũ đó chính là cái đội ngũ mà chăm sóc cái primary care cho mình. Khi mà mình bị bệnh, mình không phải là mình lao đến bệnh viện ngay, mà bao giờ cũng phải có cái đội ngũ bác sĩ gia đình đấy scan và xem là mình đang điều kiện như nào, và họ giới thiệu đến đúng cái nơi mà giỏi nhất, cái lĩnh vực mà tuyệt vời, gọi là phù hợp nhất với mình để giới thiệu đến cái nơi đó. Thế thì ở Việt Nam hay kể ở Nhật cũng không có primary care, thì hoàn toàn mình có thể làm cái đó với một cái mô hình khác. Một cái rất hay mà anh thấy là ở Việt Nam có thể áp dụng, đó là đi từ nhà thuốc. Một cái so sánh nhỏ thì anh vừa mới nói là số lượng bệnh viện của Nhật gấp 7 lần ở Việt Nam. Mặc dù là dân số chúng ta chỉ họ đang là 120 triệu, mình là gần 100 triệu rồi. Nhưng mà số lượng bệnh viện là rất lớn, số lượng bác sĩ cũng rất lớn. Thế nhưng mà số lượng nhà thuốc ấy, họ thua mình. Mình có khoảng 60.000 nhà thuốc trên cả nước. Họ cũng gần đấy. Nhưng mà nếu mà chia cho tỷ lệ dân số ấy, thì mình hơn họ theo tỷ lệ dân số họ nhiều hơn mà. Nhưng mà điều đó là tốt hay là xấu? Đấy thì câu chuyện là tại sao nó lại như thế. Câu chuyện nó là vì bệnh viện của mình rất là thiếu thốn, và không phải là cái tắc nghẽn ở tuyến trên. Mọi người là có một cái bệnh gì hầu hết là đều lao lên tuyến trên để khám, và nó tắc nghẽn như thế thì cái dịch vụ nó không tốt. Thế cho nên là người dân thành một cái thói quen, đó là tôi bị cái gì đấy tôi đến nhà thuốc trước. Tôi bị thế nọ, tôi bị thế kia. Cái hệ lụy của nó có rất nhiều vấn đề. Mua thuốc không cần hóa đơn, không cần đơn thuốc, rồi thì dùng tỷ lệ kháng sinh cao, vân vân. Thì những cái thứ đấy là những hệ lụy đằng sau khi mà mình quá lạm dụng vào cái chuyện là primary care từ nhà thuốc. Khi mình đến nhà thuốc, mình nói cái biểu hiện của mình ra, và dược sĩ đã cung cấp cho mình vài viên thuốc, mình uống xong mình thấy khỏi rồi thì mình thôi xong, mà mình chả biết mình uống cái thuốc gì nữa, thậm chí là như thế. Thế khi mà không khỏi thì mình đến bệnh viện, thì cái đó nó ăn sâu vào trong thói quen suy nghĩ của người Việt mất rồi. Và do đó mà số lượng nhà thuốc nó nhiều. Tại vì cái thói quen của người dân là như thế. Ở Nhật cũng vậy, số lượng họ cũng không có cái family doctor đâu, mà bác sĩ gia đình đâu, mà họ cũng có số lượng nhà thuốc lớn như vậy. Và họ mong muốn là biến mỗi một nhà thuốc nó thành một cái gọi là primary care hub, một cái care hub. Đến đấy là có đầy đủ hết mọi thứ, có thể nói chuyện với bác sĩ ở trong nhà thuốc, có thể có đơn thuốc được từ đấy luôn, có thể là lấy thuốc từ đó luôn. Đến nhà thuốc như mình có hết, mình có cả các thiết bị để đo các cái chỉ số vital signs của mình. Và mình có thể mua không phải là thuốc mà có cả thực phẩm chức năng nữa để cho phục vụ cho sức khỏe. Và mình có thể là hỏi ý kiến các cái chuyên gia, kể cả bác sĩ thông qua telehealth hay là dược sĩ ở đó. Thì nếu mà áp dụng mô hình ấy, mình tin rằng là nếu mà triển khai cái value base thì con đường ở Việt Nam ấy, thuận tiện nhất vẫn là thông qua cái nhà thuốc. Thế thì quay trở lại cái câu hỏi của Minh Nguyễn là sự phát triển của quốc gia ấy, nó có ảnh hưởng đến không ấy, thì mình vừa nói rồi, nó có ảnh hưởng, nhưng mà mình làm trên một cái khu vực trước, xong mình lan rộng, mình lan tỏa nó ra dần dần. Mình cung cấp cái dịch vụ primary care cho người dân, và người dân dần dần quen với cái việc đó và lan tỏa dần ra, thì mình hoàn toàn có thể áp dụng được. Nghe cái ý tưởng đó thì thật ra là đúng là nghe, một là cái thú vị là mình mà dùng cái nhà thuốc là cái điểm đầu tiên khi mà bị ho hoặc là sốt cái thứ là thường đến nhà thuốc trước. Bây giờ nếu mà áp dụng cái việc là đó trở thành một cái trung tâm, gần như là trung tâm health station chuẩn đoán đi, hoặc là health station như vậy, thì có thể là nếu mà mình đi theo cách truyền thống là mỗi nơi phải có một bác sĩ thì chắc là không thể làm scale lớn được. Nhưng mà áp dụng công nghệ thông tin hoặc là công nghệ vào thì chắc rằng mình có thể làm được. Đúng rồi. Để làm được cái đó thì anh sẽ cần điều kiện gì? Cái y tế số ấy, nó sẽ rất phù hợp cho các quốc gia mà chưa phát triển, cái nền tảng y tế của quốc gia đó vẫn chưa phát triển. Ví dụ như là tình trạng thiếu bác sĩ, hay là thiếu nhân viên y tế, hay thiếu bệnh viện. Thì khi mà áp dụng y tế số thì ví dụ như cái câu chuyện vừa nãy là Liva Health của Đan Mạch ấy, người ta đưa ra được cái thống kê, đó là một người health coach thì có thể coach cho 300 bệnh nhân. 300 bệnh nhân liên tục trong một năm. Rất là hiệu quả. Cho nên là nhân viên y tế mà ở các quốc gia mà ít ấy,
hoàn toàn có thể áp dụng được cái việc này. Nếu mà quay trở lại thì bây giờ là cái hệ sinh thái của mình ở đây có rồi, hạ tầng thì các nhà thuốc là có rồi, bệnh nhân cũng có rồi, hạ tầng cũng chưa đủ để mình chưa đủ major. Thế bây giờ nếu mà ví dụ để anh triển khai cái ý tưởng này của anh thì anh sẽ cần cái gì để anh triển khai trong ngày mai chẳng hạn? Anh cũng đang hướng đến cái việc đó, xây dựng thực ra là Ominex có một cái business ở phía Việt Nam, nó xây dựng cái chuỗi nhà thuốc kiểu Nhật ở Việt Nam. Tên thương hiệu là Omi Pharma. Thế thì cái Omi Pharma này anh sẽ biến nó thành cái health station như là câu chuyện vừa mới nói. Thế thì hệ thống thì mình sẽ có các hệ thống PHR đưa cho các người dân. Hệ thống PHR đó mình sẽ kết nối với cái hệ thống thuốc của chính cơ sở của mình. Hiện tại là đang là như vậy. Nếu mà sau này ở Việt Nam mình hình thành được cái EHR quốc gia hay hệ thống thuốc của quốc gia thì hoàn toàn có thể truy cập vào để lấy thông tin uống thuốc của từng người dân. Thế còn tạm thời thì mình đang, như vừa nói là mình đang làm trên một khu vực, mình làm trên cái diện nhỏ, thì mình sẽ phải kết hợp dữ liệu từ các cơ sở y tế. Mình sẽ phải kết hợp với cả các bác sĩ mà có thể tư vấn online được. Mình không cần bác sĩ ngồi ở nhà thuốc, tại nhà thuốc, mà đội ngũ đó ở một cái center nào đó để chăm sóc từ xa. Hiện nay thì chưa có một cái guideline nào cho cái việc đó. Mặc dù kể cả cái việc mà đến nhà thuốc xong rồi được khám ở nhà thuốc ấy, nó có đúng luật hay không ấy, thì cũng chưa có một cái guideline nào cho việc đó. Mà đúng ra ấy, thì không được. Nhà thuốc làm cái việc đó thì vô hình chung là nhà thuốc đã làm cái việc là bác sĩ ra hóa đơn thuốc thì hóa đơn thuốc đấy tự nhiên lại lái về cái nhà thuốc đấy. Về mặt luật là sai. Kể cả ở Nhật hay kể cả ở Việt Nam đều như thế cả. Ở Mỹ thì người ta vẫn áp dụng. Có những công ty hàng đầu của Mỹ thì họ vừa có clinic, họ vừa có các nhà thuốc như thế. Thế thì nếu mà bảo là anh triển khai ngay vào thời gian tới ấy, thì hệ thống thì mình đã có này. Mình cần kết nối một số các đơn vị để kết nối về dữ liệu, ví dụ như là khám sức khỏe, hoặc là mình cung cấp một cái công cụ nào đấy để đọc dữ liệu. Nếu người ta không cho kết nối thì phải đọc được dữ liệu dạng là OCR hay gì thế để đưa vào trong cái PHR của mình. Thế sau đó là từ phía sau là bác sĩ sẽ nhìn thấy và chăm sóc. Thực ra mình đang ứng dụng nó tại Ominex. Ominex là một công ty mình nghĩ là không phải là một cái đơn vị, một cái nhà máy, một cái sản xuất, một cái đơn vị sản xuất gì, nhưng mà có bác sĩ doanh nghiệp. Công ty mình có bác sĩ doanh nghiệp bên trong. Mình có hệ thống gọi là quản lý hồ sơ sức khỏe của cán bộ công nhân viên. Tất cả các nhân viên đi khám sức khỏe hàng năm đều được log vào trong hệ thống đấy. Và bác sĩ doanh nghiệp có nhiệm vụ là nhìn cái dữ liệu đó và tư vấn cho từng nhân viên của Ominex. Từng nhân viên của Ominex về tình trạng sức khỏe. Và họ có thể là hỏi bác sĩ bất kỳ lúc nào thông qua cái app PHR của bọn mình, chat hay là telehealth. Và mình đặt các cái phòng, trong văn phòng của mình thì có các phòng y tế để cho mọi người vào nghỉ ngơi, và có các máy đo các thứ để đo đạc. Thế và có cái vấn đề gì đấy thì bấm nút một cái là họ gọi bác sĩ và nói chuyện. Mình còn hoàn toàn cũng một cái cách nhìn khác là mình hoàn toàn có thể nhân rộng đấy, mình ứng dụng ở các công ty khác nữa. Nhưng cái mô hình là chăm sóc cho chính những người đi làm. Đúng là cái bài toán lúc nãy em có chia sẻ là ví dụ cán bộ nhân viên của công ty đi khám, mỗi năm đi khám một nơi thì gần như là mình sẽ không nắm được cái thông tin đó. Thì đấy là anh đang giải quyết được cái bài toán đó. Thì rất là Ominex là đang giải quyết rất là nhiều các bài toán đau đầu nhức nhối của cái con người của hàng ngày liên quan đến y tế và liên quan đến chăm sóc sức khỏe. Thì từ nhân viên đến người dùng hoặc là gia đình, thì không biết là nếu vậy thì cái tương lai mà anh hình dung ra thì ở Việt Nam nó diễn ra như thế nào, hoặc là như thế nào sẽ lý tưởng nhất đối với anh? Mình mong muốn là xây dựng một cái nền tảng cơ sở hạ tầng về y tế dự phòng ở Việt Nam, những ước mơ lớn nhất của mình. Và mình sẽ xây dựng nó dựa trên cái nhà thuốc, cái chuỗi nhà thuốc. Như vừa nói là sẽ thành một cái health station hay là care hub cho một cái khu dân cư, một cái nơi mà tin cậy để người dân đến đó thì vừa được tư vấn sức khỏe và mua thuốc và mua các sản phẩm sức khỏe và đo đạc được các cái chỉ số, và có các cái dịch vụ primary care là chăm sóc, gọi là giám sát, monitoring các cái bệnh mãn tính. Bác này bị bệnh tiểu đường, hay bác này bị huyết áp cao, hay bác này bị ung thư tim mạch,
vân vân, thì mình hoàn toàn là có thể chăm sóc cho họ, monitor cái tình trạng của họ và xử lý khi cần thiết. Mình đang khởi đầu những bước đầu để mình làm cái đó. Thì trước hết là hiện nay thì xây dựng cái chuỗi nhà thuốc, mình gọi là chuỗi nhà thuốc kiểu Nhật. Thì cái mission đầu tiên đó là phải đưa thật nhiều các sản phẩm chăm sóc sức khỏe của Nhật về Việt Nam. Thực ra là ở Nhật các sản phẩm chăm sóc sức khỏe của họ thực sự tốt, từ thuốc cho đến các cái sản phẩm gọi là supplement, vitamin vân vân. Thì mình đưa những cái thứ đó về. Thì sau đó thì đưa hệ thống vào và kết nối với các bác sĩ gia đình để cung cấp một cái dịch vụ primary care cho người dân ở quanh cái khu đó. Thực ra là như anh chia sẻ là ngay từ đầu anh đã có một ước mơ là sẽ làm ngành y tế và y tế số. Thì cái đó thì gần như là anh đã từ cái chuyển từ Ericsson sang y tế số, anh đã gọi là hiện thực hóa cái ước mơ của mình rồi. Bây giờ cái tiếp tục cái ước mơ của anh sẽ là xây dựng cái nền tảng như vậy, xây dựng một cái hệ sinh thái như thế. Thế thì không biết là cái thời gian vừa rồi của anh từ Ericsson sang y tế số và hiện thực được ước mơ của mình là mất khoảng 11 năm. Từ cái ước mơ mới của anh hoặc ước mơ tiếp theo của anh thì anh dự đoán là khoảng bao nhiêu thời gian, bao nhiêu năm nữa thì anh có thể là thực hiện hóa được cái ước mơ của mình? Trước hết là chưa nhé, trước hết là 11 năm nhưng mà chưa được thực hiện xong được cái vision mà dùng ICT để đóng góp cho y tế. Nên bọn mình còn phải làm có lẽ là suốt đời, tại vì cái đấy nó sẽ phát triển lên nữa. Ví dụ như ở Nhật bây giờ ấy là họ đi theo cái hướng là phát triển các cái app chữa bệnh, cái app nhưng mà là chữa được bệnh và bảo hiểm sẽ chi trả cho cái đó. Tại vì sao người ta tư duy là như thế này, nếu anh bị bệnh và anh uống thuốc, anh chữa được bệnh khỏi thì bảo hiểm trả. Thế bây giờ anh dùng cái app, nhưng cái app đấy nó cũng, anh dùng cái app đấy mà nó chữa được bệnh cho anh thì bảo hiểm cũng sẽ phải trả, nó coi như nó là thuốc. Thì bắt đầu là người ta nghiên cứu dựa trên dữ liệu, dựa trên data và đưa các cái con AI vào để nó tìm ra cái phương pháp để chữa bệnh. Những cái đó thì các cái công ty, các cái quốc gia phát triển ấy, thì người ta đang đi vào theo cái hướng đó. Còn của mình ấy, thì trước hết là mình phải số hóa được nó đã. Mình số hóa và mình lưu trữ được dữ liệu của healthcare của người dân đã. Khi có dữ liệu rồi thì mình sẽ sử dụng dữ liệu đó như thế nào thì lại câu chuyện là tiếp theo. Lúc đấy mới gọi là áp dụng cái gọi là chuyển đổi số, cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ 4 vào đây. Còn bây giờ mình dừng lại ở mình đang làm ở cái việc là số hóa nó đã. Cho nên là cái việc mà làm về y tế số, ước mơ dùng ICT làm về y tế số nó là cả một quãng đường dài và anh vẫn tiếp tục theo, anh sẽ theo đến cùng để làm cái vision này. Thế còn cái ước mơ tiếp theo là dùng cái y tế số đấy nhưng mà cung cấp hẳn một cái dịch vụ theo cái hướng value based, tức là cung cấp cái dịch vụ chăm sóc sức khỏe dựa trên giá trị ấy. Cái ước mơ này thì đến hiện tại thì Omi Pharma mới có 6 cửa hàng và trong năm nay chắc là có 8 cửa hàng. Cái mission của bọn mình trước mắt hiện nay đó là làm thế nào đưa được nhiều sản phẩm nhất có thể. Hiện nay mình đang đưa được khoảng độ 2.300 sản phẩm Nhật, chăm sóc sức khỏe của Nhật về Việt Nam rồi. Và hoàn toàn là chính ngạch. Mình mong muốn là đến năm 25 thì tăng lên 100 cửa hàng, năm 27 tăng 200, rồi hướng tới hàng nghìn cửa hàng. Nhưng mà vừa mới xây dựng cái việc là không phải là tăng cửa hàng mà là phải tăng được cái dịch vụ value ở trong đó của mỗi cửa hàng này. Cho nên là mình phải xây dựng được cái model, mình phải kết nối được hệ thống, kết nối được con người, kết nối các stakeholder cùng vào. Thì con đường đấy thì nó sẽ mất cỡ khoảng 5 đến 10 năm. 5 đến 10 năm. Nếu mà để, tại vì là thật ra là trong cái gọi là chuyển đổi số, trong cái thời kỳ chuyển đổi số thì gần như là cái thời gian rất là quyết định. Bây giờ nếu mà anh dự đoán là 5-10 năm thì những cái yếu tố gì mà có thể rút ngắn được cái thời gian đó? Cái chính là cái kết nối cái stakeholder như mình vừa nói. Các cái dịch vụ như là hướng giá trị như thế thì thứ nhất là trên bình diện quốc gia là mình chưa làm được cho cái nền tảng y tế số của mình. Mình sẽ làm viện trên một cái diện khu vực nhỏ nhỏ. Mà khi là mình làm trên một cái khu nhỏ nhỏ đấy thì làm thế nào để mình kết nối các stakeholder lại với nhau để mình làm. Thì hiện nay nó đang triển khai nhỏ lẻ. Mình biết là một số các dịch vụ cũng đang làm như thế rồi, cũng đang hướng theo cái việc đấy rồi, nhưng nó vẫn ở cái mức là nhỏ lẻ, chưa được diện rộng. Xây dựng cái top of mind của cái dịch vụ này là chưa có ai. Mình đang có rất là nhiều cơ hội để mình làm. Mọi người biết là phổ cập với mobile, phổ cập với internet, rồi người dân tiếp cận với với số hóa, rồi cái từ chuyển đổi số nó đang rất là gần gũi rồi. Đâu đó khoảng độ 11-12% dân số của Việt Nam là người già rồi.
thì cái nhu cầu mà phải sử dụng cái dịch vụ sức khỏe ấy, thì càng ngày càng tăng. Thế cho nên là cơ hội là có, và có khả thi trên một cái diện hẹp. Vấn đề ở chỗ là mình có kết nối được các cái stakeholder lại với nhau hay không, hay là các cái policy maker thì người ta sẽ phải đưa ra những cái guideline cho cái việc value based đấy, theo cái định hướng đấy, hay là cái dòng tiền mình sẽ lấy của user hay là có bảo hiểm chi trả, hay lấy của user thì lấy bao nhiêu, cái khung nó như thế nào, vân vân. Thì những cái thứ định nghĩa những cái thứ đó nó cần một khoảng thời gian, và gần như là bây giờ là tình trạng sandbox là chúng ta cứ tự làm và sửa. Mình nghĩ là đến thời điểm hiện tại thì chưa có một cái dịch vụ nào đấy mà nó đủ tốt theo cái nghĩa là cung cấp giá trị và commit hẳn giá trị và có đo đếm đánh giá được cái giá trị nhận được, cho nên là user vẫn chưa chấp nhận, hoặc là nó chỉ chấp nhận trên một cái diện nhỏ nhỏ thôi. Thế nhưng mà nếu như mình làm bài bản và mình như vừa nói vừa rồi đấy, là mình xác định được cái value, commit được cái value đấy, làm được cái dịch vụ thật tốt, thì anh vẫn nghĩ là mình có thể rút ngắn cái thời gian triển khai những cái này. Rất là cảm ơn anh Dũng đã dành thời gian đến chia sẻ với cả chương trình, và đúng là nghe những câu chuyện của anh nói thì là nó giải quyết rất là nhiều cái bài toán của con người bình thường và hàng ngày, gần như là các gia đình, các hộ gia đình và các cái là cán bộ nhân viên đều gặp những cái vấn đề này hết. Thì rất là mong những ước mơ của anh sẽ trở thành hiện thực thật sớm, và tất cả những stakeholder mà anh đang nói thì sớm hiểu được cái giá trị của cái value based healthcare này. Cảm ơn anh Dũng. Cảm ơn Mido Nguyễn vì đã tạo cho mình một cái cơ hội để chia sẻ kinh nghiệm và cái ước mơ làm y tế số của mình.